Chúng ta thấy ở xa xa cảnh sát đứng gọi là túc trực khá là đông. You see Antifa? Right there, Antifa, right there. Beautiful guys, right there, right here. Oh, right there. Corner right there. That's Antifa, right there. Có một số người mà được gọi là những người Antifa cũng có mặt ở đây. Thấy phía xa xa kia là xe cảnh sát đang túc trực chờ đợi đó. Đây là một khu công viên rất là rộng rãi khang trang. Cho tới nay thì cuộc biểu tình có thể nói là vẫn rất ôn hòa, không có gì đáng tiếc xảy ra. Hy vọng là từ đây tối nó cũng sẽ như thế, không có gọi là không có vụ đổ máu xảy ra. Cái bản này nói rằng là hãy nói với lại ông chủ của anh là chúng tôi sẽ không có chấp nhận cái sự Cô này nghe thông dịch, cô nói là tôi biết là người Việt Nam rất là yêu nước, rất thích tự do. I love the mayor of Westminster. He's my mayor. That's Oh, where I live. I are love you him. from Westminster? Yes, I am. Một cư dân ở Westminster có mặt ở đây nói là rất là thích ông thị trưởng Chí Tạ của thành phố. Right. Hi, Mayor Trita. I love you. Right. Tell us about your message bringing here today. Well, we know Biden is going from, he's senile. He doesn't know what he's doing. They are telling him what to say. They tell him what to do. Every time he's on TV, he says, they told me to call on, and he says the name of the journalist. They give him pre-asked questions, right? And then he says, if I stay here longer, they're going to get mad at me. You're the president. Let them get mad at you, but he can't. They tell him what to do. So his masters are telling him, you need to push the vaccine. And we're not going to comply. We don't bow down to tyranny. Let me translate for my audience a little bit. Hỏi cô ấy là mang cái thông điệp gì tới. Cô ấy nói rằng là thì đó ông Joe Biden là cái người mà không có kiểm soát được ổng. Mỗi lần ông ra ông họp báo thì ông nói rằng là ổng phải nghe người này nói, người kia nói này nọ. Cho nên là ngay cả cái chuyện mà ổng kêu người ta chích vaccine, người ta chích vaccine thì cũng là cái chuyện mà ông chủ của ổng ra lệnh cho ổng để mà ổng làm như vậy. Thì ở đây chúng ta thấy cái hình ông Joe Biden đứng ở trong giống như là một cái con rối được người khác kéo mấy cái sợi dây đó. So what? Who is the master that you are talking about? So they are selling. They want to sell the medicine. They want to force you to take a product. I sell makeup, maybe. I sell lipstick. If you don't take my lipstick, I fire you from your job. Everybody has to take my product. Since when you force everybody to take a product? For what? Right? They do that not only in America, they're doing this all over the world. So this is a globalist agenda. They want everybody to take the vaccine. What's inside the vaccine, we don't know. Why they're ignoring side effects? There's 45,000 people already died from the vaccine. They're ignoring all that. They say, oh, it's safe and effective. No, it's not. People already take it. They have breakthrough cases. So it's not protecting anybody, but they want something inside. They want to put inside everybody. Maybe tracking, tracing, maybe digital currency. I don't know. But I know I will not take it. No, I'm not afraid of COVID. They say if you get COVID, you healthy, your chances of survival is 99.98. It doesn't harm kids. Why they want to force kids? It says on the box of the mask, it does not protect you from viruses. Yet everybody, you see them walking wearing masks. Why? You should not follow blindly. You have to use your thinking. They are playing dirty games. These pharmaceutical companies are criminal organizations. Pfizer paid a couple of years ago maybe $5 billion in fines because of the bad medication and the injuries from their medication. They are criminal organization. I don't trust them not one little bit. So you want to take the vaccine, you can take the vaccine. Don't force me to take it. I do not want it. It's my body, my choice. Khi hỏi là cái người chủ của ông Joe Biden là ai, khi mà cô ngụ ý là có người chủ, những người chủ thì cô ấy nói là giống như là những người mà những tay tài phiệt đó,
là kiểm soát. Cô ấy nói ra cái vấn đề liên quan tới vaccine. Ví dụ như là vaccine là tại vì người ta muốn chích là muốn buộc ông này cho người ta bắt buộc phải chích là tại vì vấn đề tiền bạc cả. Cô ấy không tin vào vaccine. Cô ấy nói rằng là cái vaccine chích vào người chỉ là không có tốt mà có thể còn mang theo cái gì đó vào người nữa, và cô ấy không tin rằng là vaccine nó có tốt cho người ta mà nó chỉ xấu cho người ta mà thôi. What about, don't you think like there's a news on the news they say like right now when a lot of people go back to get positive and go to hospital and even die, 90-something% is the people who not taking vaccine. First of all, this is a lie. You know why? Number one, I called the hospital and I asked, how are you testing for the Delta variant? The nurse told me we don't test for Delta variant. I was like, so how do you know there's a variant? She said, we don't know. What is the test they are using to know there is a variant? They are lying. They only keep saying that to force people to go take vaccine. In the United States, we are the least country with people to take the jab. We have it available, but nobody wants it. You know why? Because we are smart people here, and we understand freedom. We know hospitals are empty. Me and all my friends, in the beginning of lockdowns, when they said, oh, the hospitals, so many people, we drove to the hospitals, they were empty. Parking lots empty, hospital, and we say, where is the patient? We went all Orange County hospitals. We drove for every weekend. We go drive, nothing. I have everything filled. And then, okay, fine. People are dying. Guess what's happening? So when you go to the hospital, they're giving you supposedly. So they ban hydrochloroquine. Hydrochloroquine is helping people. Fauci, he banned doctors from using the good medicine, right? So what are they doing? They're giving them ivermectin. Ivermectin is causing major organ failure. They are killing people in the hospital because they're giving them wrong treatment from Fauci. Fauci is a criminal. He should be sent to prison. Thank you. Khi hỏi cô ấy rằng là thế thì cô nghĩ sao khi mà đã có những cái bản tin gần đây cho biết rằng là những người mà không chích vaccine thì sẽ bị lây bệnh, bị vào nhà thương và bị chết, thì cô ấy nói là đó toàn là ba xạo không à. Cô ấy không có tin điều đó. Cô đó đã thử vào nhà thương để mà gọi là hỏi y tá, gọi vào nhà thương hỏi y tá là những cái xét nghiệm nó làm sao biết được đó là xét nghiệm là virus Delta virus thay vì là virus thường nọ, thì các y tá nói rằng là không có xét nghiệm cái đó, không có cách nào xét nghiệm cái đó được cả. Cô ấy cũng không có tin rằng những cái vấn đề mà có chết ở trong nhà thương. Cô thấy trong cái thời gian mà cao điểm cô thấy rằng là cô đi tới nhà thương cũng không thấy nó đông nữa. Và cái mà cô nói nữa đó là cô nói rằng là nước Mỹ rất là nhiều vaccine nhưng mà người ta không chích là tại vì dân Mỹ người ta khôn ngoan và người ta biết cái giá trị của tự do. Cô ấy nói rằng là nếu mà ai muốn chích thì cứ chích, nhưng mà tôi không chích thì đừng có bắt tôi chích, không muốn đưa cái đó vào vaccine vào người. Thank you very much. What is your message to the Vietnamese community since you are Westminster residents? First of all, I love the Vietnamese people. I went to rallies with the Vietnamese people 3-4 times already. They probably remember me. Hi, George. So basically, I just want to let them know we come here because America, we value freedom. When they are trying to take away our freedom, they censoring us online, so they no more freedom of speech. They're trying to take your freedom to choose for what goes inside your body. What is left? If you cannot control what goes inside your body, you are a slave. And we are not slaves. We are free people, and we're gonna fight till death. We will never surrender our rights. And I love Vietnamese people because I know that they appreciate freedom. They know what we are talking about here, what we're fighting for. So I love you, and love Vita. Thank you. And do you mind sharing where are you originally from? I was born in Jordan. In Jordan, and I've been American for almost 18 years now. In my country now, Jordan, people are losing their jobs. They are forcing them to take the vaccine or you're fired. If you don't have vaccine, you get a heart attack. They will not help you in the hospital. The health insurance, they drop you if you don't take the vaccine. Wow, you cannot register extreme. your car, no college, no work, nothing. Wow, very extreme. Yeah. Cô ấy nói rằng cô ấy là một người gốc Jordan và ở Jordan thì rất là khó khăn, bắt buộc chích vaccine. Nếu không chích vaccine thì coi như là vào bệnh viện mà bị thậm chí là bị gọi là bị sốc á, nó cũng không có chữa.
Còn nếu mà không chích vaccine sẽ mất hết cả công việc làm ăn này nọ luôn, cho nên là ở Jordan rất là khó khăn. Hỏi cô ấy có thông điệp gì tới cộng đồng người Việt, tại vì cô ấy là một người ở Westminster. Cô ấy nói là rất là yêu thích người Việt, đã đi biểu tình với mấy cái nhóm biểu tình của người Việt 3-4 lần rồi, chắc là họ nhớ mặt tôi đó. Và cô ấy một lần nữa đó là cô ấy rất là thích thị trưởng Chí Tạ và nói rằng là người Việt Nam là người hiểu gọi là tự do hơn ai hết. Thank you. Thank you. Have a good time. Thank you. Đây, cảnh sát tới cũng khá nhiều. Không biết là chừng nào xe của Tổng thống Joe Biden tới. Con này để một cái bảng gọi là một câu chửi với ông Joe Biden nữa.